Ricky xin kính chào quý cô chú anh chị. Đây là video trọn bộ câu hỏi thông tin cá nhân. Ricky sẽ giải thích cụ thể từng câu hỏi kết hợp với giọng người Mỹ để quý cô chú anh chị luyện nghe và tập trả lời câu hỏi. Thường những câu hỏi thông tin cá nhân mà người phỏng vấn hay hỏi đều nằm trong video này, nên nếu quý cô chú anh chị học chắc những câu hỏi trong video này sẽ tăng thêm sự tự tin cho buổi phỏng vấn thông tin cá nhân của mình. Nếu quý cô chú anh chị đã điền đơn N400, cố gắng học thuộc lòng thông tin cá nhân của mình, luyện nghe và tập trả lời câu hỏi dựa vào thông tin cá nhân mà mình đã điền trong đơn N400 nha. Phần đầu tiên là những câu hỏi thông tin cá nhân về người nộp đơn như tên tuổi, nơi sinh, số an ninh xã hội. What is your current legal name? What is your current legal name? Legal name là tên hợp pháp trên giấy tờ. Current là hiện tại. Người Việt Nam mình qua Mỹ, thường thì tên bị đảo lộn, tên lót trở thành tên đầu. Nên khi nói đến tên của mình, quý cô chú anh chị nói theo given name và surname trên thẻ xanh. Thi Nguyễn. Hoặc là quý cô chú anh chị nói đầy đủ câu là My name is Thi Nguyễn. My name is Thi Nguyễn. What is your full name? What is your full name? Full name là tên đầy đủ, cũng giống như legal name. Quý cô chú anh chị nói tên theo thứ tự first name trước và last name sau. My full name is Thi Nguyễn. My full name is Thi Nguyễn. What is your first name? What is your first name? First name nghĩa là tên đầu. Như Ricky mới nói, người Việt Nam ở Mỹ thường bị đảo lộn tên và bị mất đi tên lót. Quý cô chú anh chị nói first name như given name trên thẻ xanh. Nó sẽ là một tên dài, ngoài họ của mình ra thì tất cả sẽ là first name. My first name is Thi. My first name is Thi. What is your last name? What is your last name? Last name nghĩa là họ. My last name is Nguyễn. My last name is Nguyễn. Can you spell your first name? Can you spell your first name? Can you spell your last name? Can you spell your last name? How do you spell your last name? How do you spell your last name? Spell nghĩa là đánh vần. Quý cô chú anh chị tập đánh vần tên của mình nha. Do you have a middle name? Do you have a middle name? Câu hỏi bắt đầu với do thì câu trả lời sẽ là yes hoặc no. Yes, my middle name is T. Yes, my middle name is T. Nếu quý cô chú anh chị không có tên lót thì nói là No, I don't have a middle name. No, I don't have a middle name. What is your middle name? What is your middle name? I don't have a middle name. I don't have a middle name. Is that the same name as on your green card? Is that the same name as on your green card? hai từ mà quý cô chú anh chị phải nghe được trong câu này là the same và your green card. The same nghĩa là giống nhau. Từ is ở đầu câu hỏi, có thể họ hỏi nhanh nên rất khó để chúng ta nghe kịp từ này, thì đây là một câu hỏi yes no. Khi phỏng vấn, quý cô chú anh chị nói tên theo thứ tự như tên trên thẻ xanh. Trả lời cho câu hỏi này là Yes, it is. What is the name that appears on your green card?
What is the name that appears on your green card? Ngoài từ what là từ đầu tiên trong câu hỏi, quý cô chú anh chị chú ý nghe thêm hai từ nữa, đó là the name và appears. Appear nghĩa là xuất hiện, có mặt. Ý câu này muốn nói là tên có ghi trên thẻ xanh là gì? Quý cô chú anh chị nói tên đầy đủ như trên thẻ xanh. Give the name on your alien registration card. Give the name on your alien registration card. Khi một câu hỏi bắt đầu bằng một động từ, đó là một câu mệnh lệnh, yêu cầu mình làm điều gì đó. Give nghĩa là cho, cung cấp. Alien Registration Card là một tên gọi khác của Green Card. Câu này nghĩa là hãy nói tên trên thẻ xanh của bạn. Have you used any other names since birth? Have you used any other names since birth? Have you used là bạn có từng sử dụng. Since birth là từ khi sinh ra. Câu hỏi bắt đầu bằng từ have you cũng chính là câu hỏi yes no. Have you had any other names? Have you had any other names? Other names là tên khác, ngoài tên hiện tại trên giấy tờ ra. Have you used any other names in your home country? Have you used any other names in your home country? Home country là quê hương. Ba câu hỏi này giống nhau, quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Nếu trả lời yes thì phải nói thêm tên khác. Have you ever changed your name? Have you ever changed your name? Have you ever là bạn đã từng, bạn có bao giờ. Thì đây là câu hỏi yes no. Chúng ta sẽ gặp nhiều câu hỏi have you ever trong phần 12 của đơn N400. Change là thay đổi. Nếu chưa bao giờ đổi tên, quý cô chú anh chị chỉ cần nói no. Do you want to change your name? Do you want to change your name? Would you like to change your name? Would you like to change your name? Do you want hoặc là would you like có ý nghĩa giống nhau, nghĩa là bạn có muốn đổi tên không? Quý cô chú anh chị nói yes hoặc no, hoặc nói là No, I don't want to change my name. Yes, I want to change my name. Please say your new name. Please say your new name. What name do you want? What name do you want? khi mình nói muốn đổi tên, có thể người phỏng vấn sẽ hỏi tên mới muốn đổi là gì. Thì quý cô chú anh chị nói tên mới muốn đổi. Can you write down the new name for me? Can you write down the new name for me? Write down là viết xuống. Bạn có thể viết tên mới được không? Trong nhiều trường hợp, người phỏng vấn sẽ yêu cầu mình viết tên mới để xác nhận lại thông tin cho chính xác. Quý cô chú anh chị viết tên mới lên một tờ giấy và trao cho nhân viên phỏng vấn. What is your social security number? What is your social security number? Can you give me your social security number? Can you give me your social security number? Social Security Number chính là số an ninh xã hội. Trong phỏng vấn, có khi họ hỏi số an ninh xã hội nên quý cô chú anh chị cố gắng nhớ số này nhé. What is your date of birth? What is your date of birth? When is your birthday? When is your birthday? Day of birth là ngày sinh. Birthday cũng giống như day of birth
là ngày sinh của mình. Quý cô chú anh chị nói ngắn gọn ngày tháng năm sinh của mình là được. February 23rd, 1978. February 23rd, 1978. When were you born? When were you born? Born nghĩa là được sinh ra. Bạn được sinh ra khi nào? Chẳng qua đây là một cách hỏi khác về ngày sinh nhật của mình. What is your country of birth? What is your country of birth? Country of birth là quốc gia nơi sinh. Nếu mình được sinh ra ở Việt Nam thì trả lời là Việt Nam. What is your country of citizenship or nationality? What is your country of citizenship or nationality? Country of citizenship là quốc gia mà mình là công dân. Nationality là quốc tịch. Vietnam. Vietnam. What country are you from originally? What country are you from originally? Originally có nghĩa là nguồn gốc đầu tiên. I'm from Vietnam. I'm from Vietnam. Where are you from? Where are you from? I'm from Vietnam. I'm from Vietnam. Are you a citizen of Vietnam? Are you a citizen of Vietnam? Đây là câu hỏi xác nhận, chúng ta trả lời yes hoặc no. Nếu quý cô chú anh chị là công dân Việt Nam thì trả lời yes, I am. Yes, I am. Are you a citizen of any other countries? Are you a citizen of any other countries? Họ muốn xác nhận chúng ta, ngoài công dân Việt Nam ra, còn có là công dân của nước nào khác nữa không? No, I am only a citizen of Vietnam. No, I am only a citizen of Vietnam. Phần tiếp theo là chủ đề về điều kiện để thi quốc tịch Mỹ. Trong phần này sẽ tập trung những câu hỏi để xác nhận xem người thi quốc tịch theo diện gì, ai bảo lãnh, có đáp ứng đủ điều kiện để nhập tịch hay không. How are you eligible for naturalization? How are you eligible for naturalization? Có 3 từ trong câu mà quý cô chú anh chị phải hiểu ý nghĩa của nó mới hiểu được ý nghĩa của câu. Đó chính là how, eligible và naturalization. Trong tiếng Anh, từ đầu tiên của một câu hỏi rất quan trọng. How nghĩa là thế nào, bằng cách nào. Từ đầu tiên trong câu sẽ ảnh hưởng đến câu trả lời. Quý cô chú anh chị để ý từ đầu tiên trong câu hỏi. Nó có thể là how, hay what, who, where, hoặc là are you, do you, did you, have you. Dựa vào từ đầu tiên trong câu mà mình biết được câu trả lời có phải là yes, no hay không. Eligible nghĩa là đủ tư cách, thỏa mãn điều kiện. Naturalization là việc nhập tịch, đồng nghĩa với cụm từ become a US citizen. Quý cô chú anh chị trả lời như sau. I have been a lawful permanent resident for 6 years. I have been a lawful permanent resident for 6 years. Quý cô chú anh chị thay thế từ gạch dưới và nói cho trường hợp của mình. Ví dụ, I have been a lawful permanent resident for 10 years. I have been a lawful permanent resident for 6 years. How did you become a permanent resident? How did you become a permanent resident? cũng vậy, có 3 từ trong câu mà quý cô chú anh chị nên hiểu ý nghĩa của nó. Đó là how,
become và permanent resident. Become nghĩa là trở nên, trở thành. Permanent resident là thường trú nhân, chính là người có thẻ xanh. I became a permanent resident through my family. I became a permanent resident through my family. Through my family đơn giản nghĩa là theo diện gia đình. Became là thể quá khứ của become. I became a permanent resident through my marriage. I became a permanent resident through my marriage. Through my marriage là theo diện kết hôn. How did you get your green card? How did you get your green card? Cũng vậy, có 3 từ trong câu là how, get và green card. Get nghĩa là có được, lấy được. Green card là thẻ xanh đồng nghĩa với permanent resident. I got my green card through my marriage. I got my green card through my marriage. Got là thể quá khứ của get. Got my green card đồng nghĩa với became a permanent resident. I got my green card through my family. I got my green card through my family. Did you get your green card through your marriage? Did you get your green card through your marriage? Từ đầu tiên trong câu hỏi này là did. Những câu hỏi bắt đầu bằng did, do và does là những câu hỏi kiểu xác nhận, nên câu trả lời sẽ là yes hoặc no. Quý cô chú anh chị phải nghe được 4 từ trong câu này là did, get, green card và your marriage. Mình phải nghe được những từ này thì mình mới hiểu đầy đủ ý nghĩa họ muốn hỏi. Trả lời cho câu hỏi này, nếu đúng, quý cô chú anh chị nói là Yes. My husband sponsored me. Yes. My husband sponsored me. sponsor nghĩa là bảo lãnh. Còn không thì nói là No. I got my green card through my family. My brother sponsored me. No. I got my green card through my family. My brother sponsored me. Did you get your green card through your family? Did you get your green card through your family? Yes. My daughter sponsored me. Yes. My daughter sponsored me. No. I got my green card through my marriage. My husband sponsored me. Who was the sponsor for your green card? Who was the sponsor for your green card? câu hỏi này bắt đầu bằng từ who. Quý cô chú anh chị cố gắng nghe được 2 từ, đó là who và sponsor. Sponsor là người bảo lãnh. Người bảo lãnh thẻ xanh của bạn là ai? My husband. My daughter. How long have you been a permanent resident? How long have you been a permanent resident? How long nghĩa là bao lâu, nói đến một khoảng thời gian. Bạn đã là thường trú nhân bao lâu? I have been a permanent resident for 6 years. I have been a permanent resident for 10 years. When did you become a lawful permanent resident? When did you become a lawful permanent resident? Quý cô chú anh chị phải nghe được 3 từ trong câu này là when, become và permanent resident. When nghĩa là khi nào, hỏi về một mốc thời gian ngày tháng năm. Become nghĩa là trở thành. I became a permanent resident on August 19th, 2014. I became a permanent resident on December 24th, 2012. When did you get your green card? When did you get your green card?
Get your green card đồng nghĩa với become a permanent resident. Quý cô chú anh chị trả lời ngày tháng mà mình có thẻ xanh. I got my green card on August 19th, 2014. I got my green card on December 24th, 2012. What is your date of residency? What is your date of residency? Hai từ khóa là what và day of residency. Day of residency là ngày chúng ta có mặt ở Mỹ với tư cách là thường trú nhân. August 19th, 2014. Phần tiếp theo là những câu hỏi về thông tin liên lạc như số điện thoại, địa chỉ. What is your phone number? What is your phone number? Phone number là số điện thoại. Quý cô chú anh chị nói số điện thoại của mình. What is your work phone number? What is your work phone number? Work phone number là số điện thoại công ty. Nếu quý cô chú anh chị không có số điện thoại công ty thì nói I don't have the work phone number. I don't have the work phone number. What is your email address? What is your email address? email address nghĩa là địa chỉ email điện tử. Quý cô chú anh chị nói thẳng địa chỉ email của mình. Ví dụ DONA2012@gmail.com. What is your home address? What is your home address? home address nghĩa là địa chỉ nhà. Quý cô chú anh chị nói thẳng địa chỉ nhà của mình. Ví dụ đây là cách nói địa chỉ nhà. 613 Grand Avenue, Sacramento, California, 95838. What is your current address? What is your current address? Current address là địa chỉ hiện tại, nói giống như home address. Cũng vậy, quý cô chú anh chị nói rõ địa chỉ nhà của mình. What is your mailing address? What is your mailing address? Mailing address nghĩa là địa chỉ gửi thư. Thường thì địa chỉ gửi thư sẽ giống với địa chỉ nhà. Cho nên quý cô chú anh chị trả lời như sau. My mailing address is the same as my home address. My mailing address is the same as my home address. Is your current mailing address the same as your home address? Is your current mailing address the same as your home address? Đây là câu hỏi kiểu xác nhận đúng hay sai. Nếu đúng, quý cô chú anh chị trả lời là Yes, it is. Yes, it is. Do you have a different mailing address? Do you have a different mailing address? different mailing address có nghĩa là địa chỉ gửi thư khác với địa chỉ nhà. No. Did you move after you applied for naturalization? Did you move after you applied for naturalization? Move có nghĩa là chuyển nhà, chuyển chỗ. Apply for naturalization có nghĩa là nộp đơn thi quốc tịch. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Trong phỏng vấn, bên cạnh việc trả lời yes hoặc no, thỉnh thoảng quý cô chú anh chị nên giải thích thêm để người phỏng vấn dễ hiểu, để họ không hoài nghi về trình độ nghe hiểu tiếng Anh của mình. Ví dụ như Yes, I moved 6 months ago. Yes,
I moved on May 11th, 2022. How long have you lived at your current address? How long have you lived at your current address? Có 3 từ trong câu mà quý cô chú anh chị phải hiểu được, đó là how long, lived và current address. How long nghĩa là bao lâu, lived là sống, current address có nghĩa là địa chỉ hiện tại. Quý cô chú anh chị nói ngắn gọn số tháng hoặc số năm mà mình đang sống tại địa chỉ hiện tại. 4 years. 6 years. When did you move to the current address? When did you move to the current address? I moved there on May 11th, 2022. I moved there on May 11th, 2022. Điều khó nhất trong đơn N400 đó là nhớ những con số, đặc biệt là những ngày tháng về chuyển nhà, đổi công việc. Quý cô chú anh chị nhớ được ngày tháng năm thì tốt, nhưng nếu không nhớ được thì quý cô chú anh chị cố gắng nhớ được tháng và năm nha. Where else have you lived since you became a permanent resident? Where else have you lived since you became a permanent resident? Where else có nghĩa là những nơi nào khác, ngoài địa chỉ hiện tại của mình ra, còn sống ở những nơi nào khác kể từ khi trở thành thường trú nhân. Nếu quý cô chú anh chị trả lời yes thì phải kể ra các địa chỉ đó. Ví dụ như Yes, I lived in Houston before that. The address is 124 Laneview Drive, Houston, Texas 77070. Have you lived anywhere else during the last 5 years? Have you lived anywhere else during the last 5 years? câu hỏi này cũng giống như câu hỏi vừa rồi. Quý cô chú anh chị trả lời có hoặc không. Nếu có, quý cô chú anh chị liệt kê hết tất cả địa chỉ mình đã chuyển nhà trong 5 năm qua. What is your previous address? What is your previous address? Previous address có nghĩa là địa chỉ trước địa chỉ hiện tại. 124 Laneview Drive, Houston, Texas 77070. When did you begin living at that address? When did you begin living at that address? Có những từ quan trọng mà quý cô chú anh chị phải hiểu được ý nghĩa của nó mới hiểu được đầy đủ câu hỏi. Thì trong câu này, đó là những từ when, begin living và that address. Begin living có nghĩa là bắt đầu sống. That address có nghĩa là địa chỉ đó, địa chỉ mà mình mới nói tới. Quý cô chú anh chị nói ngày tháng năm mà mình đã chuyển tới địa chỉ đó. September 19th, 2018. Hoặc là quý cô chú anh chị nói đầy đủ câu là I began living there on September 19th, 2018. I began living there on September 19th, 2018. When did you move to that address? When did you move to that address? I moved there on September 19th, 2018. I moved there on September 19th, 2018. Tiếp theo là những câu hỏi về thời gian ra ngoài nước Mỹ. Đây là phần quan trọng. Nếu quý cô chú anh chị đã từng ra ngoài nước Mỹ, hãy chuẩn bị thật kỹ câu trả lời nhé. Have you traveled outside the United States in the last 5 years?
Have you traveled outside the United States in the last 5 years? Travel nghĩa là đi du lịch. Đây là câu hỏi xác nhận. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Tất nhiên khi nói yes, phải nói rõ số chuyến đi. Yes, I have one trip. Yes, I have two trips. Have you ever left the United States since you became a permanent resident? Have you ever left the United States since you became a permanent resident? Yes, I have one trip. Yes, I have two trips. How many times have you left the United States since you became a permanent resident? How many times have you left the United States since you became a permanent resident? How many times là bao nhiêu lần. Quý cô chú anh chị nói đơn giản là One time. 3 times. How many trips have you taken outside the U.S. during the last 5 years? How many trips have you taken outside the U.S. during the last 5 years? trip là chuyến đi. How many trips và how many times ý nghĩa cũng giống nhau. Họ hỏi time thì mình trả lời time, còn họ hỏi trip thì mình trả lời trip cho đúng với câu hỏi của họ. One trip. 3 trips. How many days did you spend outside the United States during the last 5 years? How many days did you spend outside the United States during the last 5 years? How many days là bao nhiêu ngày. Total, 85 days. Total, 100 days. How many days were you outside the U.S. on this trip? How many days were you outside the U.S. on this trip? 16 days. 16 days. Were any of your trips for 6 months or more? Were any of your trips for 6 months or more? Any of your trips là bất kỳ chuyến đi nào của bạn. Bất kỳ chuyến đi nào của bạn có hơn 6 tháng không? Did you leave the U.S. for more than 6 months? Did you leave the U.S. for more than 6 months? Hai câu này có ý nghĩa như nhau. Người phỏng vấn hỏi về những chuyến đi của mình có dài hơn 6 tháng không? Những chuyến đi dài hơn 6 tháng sẽ vi phạm quy định thường trú, nên Sở Di trú muốn xác nhận kỹ xem chúng ta có vi phạm và có đủ điều kiện để nhập tịch. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Have you ever left the country for a year or more? Have you ever left the country for a year or more? Đây cũng là một câu hỏi tương tự. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Thường thì chúng ta sẽ trả lời no cho câu hỏi này. Where did you go? Where did you go? Bạn đã đi đâu? Đây cũng là câu hỏi mà người phỏng vấn hay hỏi. Quý cô chú anh chị để ý nhé. I went to Vietnam. I went to Korea. What was the purpose? What was the purpose? Purpose là mục đích. Người phỏng vấn cũng thường hay hỏi về mục đích của chuyến đi nếu chúng ta đi ra ngoài nước Mỹ nhiều ngày. For what purpose? For what purpose? What were your reasons for leaving the U.S.? What were your reasons
for leaving the US? Reason là lý do rời nước Mỹ là gì? Đây cũng chỉ là một cách hỏi khác về mục đích của chuyến đi ra ngoài nước Mỹ. Quý cô chú anh chị nói ngắn gọn như sau. I went on vacation. I went on vacation. I visited my parents. I visited my parents. When was your last trip outside the United States? When was your last trip outside the United States? Last trip là chuyến đi cuối cùng, chuyến đi gần đây nhất. Quý cô chú anh chị trả lời tháng năm của chuyến đi gần nhất. September 2019. September 2019. What date did you return on the last trip? What date did you return on the last trip? Return có nghĩa là trở về, đồng nghĩa với từ come back. Quý cô chú anh chị để ý từ khóa cuối câu là the last trip là chuyến đi cuối cùng. Mình chú ý để không bị nhầm lẫn với từ the first trip là chuyến đi đầu tiên. Quý cô chú anh chị nói ngày tháng năm mình đã trở về Mỹ. September 22nd, 2019. September 22nd, 2019. Hoặc nói theo cách lịch sự hơn là I returned on September 22nd, 2019. I returned on September 22nd, 2019. What is the day you returned to the United States? What is the day you returned to the United States? September 22nd, 2019. September 22nd, 2019. tiếp theo là những câu hỏi về công việc, chẳng hạn như tên công việc, tên công ty, thời gian làm việc, lịch sử chuyển việc. What is your occupation? What is your occupation? Occupation là nghề nghiệp, công việc. Nếu quý cô chú anh chị làm nail thì nói là I am a nail technician. I am a nail technician. What is your current job? What is your current job? Job là công việc, current job là công việc hiện tại. What job do you have? What job do you have? 3 câu hỏi này có cách hỏi khác nhau nhưng đều có ý nghĩa chung là hỏi về công việc của mình. I am a nail technician. I am a nail technician. Are you currently employed? Are you currently employed? Employed có nghĩa là được thuê, được tuyển dụng. Ý nghĩa của nguyên câu này cũng chính là xác nhận mình có làm việc hay không. Nó giống như câu hỏi Are you currently working? Đây là câu hỏi kiểu xác nhận nên quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no rồi mới nói công việc mà mình đang làm. Ví dụ chúng ta có thể trả lời đơn giản là Yes, I am a nail technician. Yes, I am a nail technician. Yes, I am a production worker. Yes, I am a production worker. Còn nếu quý cô chú anh chị hiện tại thất nghiệp hoặc không làm việc thì trả lời là No, I am not working. No, I am not working.
Trường hợp mình không làm việc, nhiều khả năng họ sẽ hỏi thêm những câu hỏi như How do you support yourself? How do you support yourself? support là hỗ trợ. Bạn hỗ trợ bản thân như thế nào? Ý câu này muốn xác nhận là mình không làm việc sẽ không có thu nhập. Vậy mình sống bằng cách nào? Có ai giúp đỡ mình không? Họ muốn xác nhận xem thực sự mình không làm việc hay là có làm việc nhưng đó là những công việc bất hợp pháp nên giấu giếm hoặc là không đóng thuế. Quý cô chú anh chị trả lời là My husband supports me. My husband supports me. My wife supports me. My wife supports me. Do you receive any public benefits? Do you receive any public benefits? public benefit là những lợi ích công cộng. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. What is your current employer name? What is your current employer name? Employer name là tên công ty, tên chỗ làm. Who is your current employer? Who is your current employer? Who do you work for? Who do you work for? Where do you currently work? Where do you currently work? 4 câu hỏi này giống nhau về ý nghĩa. Tên chỗ làm của bạn là gì? Quý cô chú anh chị nói thẳng tên công ty hoặc là tên tiệm mà mình làm. Beauty nail bar. How long have you been working there? How long have you been working there? Khi quý cô chú anh chị nghe đến từ how long, sẽ nghĩ ngay đến khoảng thời gian mấy năm, mấy tháng. Quý cô chú anh chị nói đơn giản là 5 years. 5 years. hoặc là có thể nói trọn câu là I have been working there 5 years. I have been working there 5 years. How long have you worked there? How long have you worked there? Hai câu này có ý nghĩa giống nhau. Have you worked anywhere else in the last 5 years? Have you worked anywhere else in the last 5 years? Bạn đã làm việc ở nơi nào khác trong 5 năm qua? Cách hỏi trong câu hỏi này khá giống với câu hỏi ở phần địa chỉ. Trong phần địa chỉ, câu hỏi sẽ là bạn có sống nơi nào khác trong 5 năm qua? Nó chỉ thay thế từ live bằng từ work. Đây là câu hỏi kiểu xác nhận, nên quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no, sau đó mới liệt kê các nơi mà mình đã làm trong 5 năm qua. Yes, I worked at Navy Nail Bar before that. Yes, I worked at Navy Nail Bar before that. Where else have you worked in the past 5 years? Where else have you worked in the past 5 years? Hai câu hỏi này giống nhau về ý nghĩa, chỉ khác nhau ở từ ngữ mà họ sử dụng thôi. Yes, I worked at Navy Nail Bar before that. Phần tiếp theo là những câu hỏi về lý lịch như chiều cao, cân nặng, chủng tộc. How tall are you? How tall are you? How tall nghĩa là cao bao nhiêu, bạn cao bao nhiêu. What is your height? What is your height? Height nghĩa là chiều cao, đồng nghĩa với tall. Để trả lời cho hai câu hỏi này, quý cô chú chị nói như sau. I'm 5 feet 4 inches. I'm 5 feet 4 inches.
Lưu ý chúng ta phải nói theo đơn vị đo của Mỹ nha. How much do you weigh? How much do you weigh? What is your weight? What is your weight? Weight nghĩa là cân nặng. Hai câu hỏi này hỏi về cân nặng của mình. I'm 115 pounds. I'm 115 pounds. What is your race? What is your race? Race nghĩa là chủng tộc. Chủng tộc có thể là người da trắng, người da đen, người châu Á hay là người da đỏ. Chúng ta là người châu Á nên câu trả lời sẽ là I'm Asian. I'm Asian. Are you Hispanic or Latino? Are you Hispanic or Latino? Hispanic or Latino, đó là những quốc gia gốc Tây Ban Nha hoặc là châu Mỹ Latin. Chúng ta là người châu Á nên câu trả lời sẽ là no. No, I am Asian. No, I am Asian. What is your eye color? What is your eye color? Eye color là màu mắt. Màu mắt của người Việt Nam mình là màu nâu. Quý cô chú anh chị nói ngắn gọn là Brown. Brown. What is your hair color? What is your hair color? hair color là màu tóc. Màu tóc của người Việt Nam mình là màu đen. Black. Black. Phần tiếp theo, Ricky sẽ đi tới câu hỏi về hôn nhân gia đình. Những câu hỏi về hôn nhân gia đình như tình trạng hôn nhân, lịch sử hôn nhân, thông tin của người vợ hoặc chồng mình, thông tin về con cái. What is your current marital status? What is your current marital status? Marital status đó là tình trạng hôn nhân. Are you currently single, married, divorced, or widowed? Are you currently single, married, divorced, or widowed? Divorced là đã ly hôn. Widowed là góa phụ, nói đến những người phụ nữ đã mất chồng nhưng hiện tại chưa tái hôn. Đây là hai câu hỏi về tình trạng hôn nhân. Quý cô chú anh chị trả lời tình trạng hôn nhân của mình. I'm married. I'm married. I'm divorced. I'm divorced. Are you married? Are you married? Đây là câu hỏi xác nhận, câu trả lời sẽ là yes hoặc no. Yes, I'm married. No, I am single. How many times have you been married? How many times have you been married? Bạn đã kết hôn bao nhiêu lần? Quý cô chú anh chị nói ngắn gọn. One time, two times. Hoặc là quý cô chú anh chị có thể nói đầy đủ câu như sau. I have been married one time. I have been married 2 times. Have you previously been married? Have you previously been married? Previously có nghĩa là trước đây. Currently nghĩa là hiện tại. Hai từ này trái nghĩa nhau. Câu hỏi này người phỏng vấn muốn hỏi mình có từng kết hôn trước đây không? Thực chất đây cũng là một cách hỏi về số lần kết hôn. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Nếu yes thì phải nói thêm số lần đã kết hôn. Yes, I have been married 2 times. Yes, I have been married 2 times. When did you get married? When did you get married?
Quý cô chú anh chị để ý nghe từ đầu câu. When là khi nào, nói về một mốc thời gian. Nhiều người phỏng vấn hỏi với tốc độ nhanh hoặc giọng nói của họ khó nghe. Mình sẽ dễ bị nghe nhầm là where, có nghĩa là ở đâu, nói về một nơi chốn. I got married on July 14th, 2009. I got married on July 14th, 2009. Where did you get married? Where did you get married? Như Ricky vừa mới nói, quý cô chú anh chị để ý nghe từ đầu câu là where hoặc là when. Nếu nghe không rõ, quý cô chú anh chị yêu cầu người phỏng vấn hỏi lại một lần nữa cho chắc nhé. I got married in Vietnam. I got married in Vietnam. Sau đây là những câu hỏi về người vợ hoặc chồng. What is your spouse's full name? What is your spouse's full name? Full name là tên đầy đủ, bao gồm họ, tên và tên đệm nếu có. Your spouse nghĩa là vợ hoặc chồng mình. Người ta dùng từ spouse để nói chung chung về người vợ hoặc người chồng. His name is Nam Thanh Nguyễn. His name is Nam Thanh Nguyễn. When is your spouse's birthday? When is your spouse's birthday? Birthday là sinh nhật. Quý cô chú anh chị nói sinh nhật theo cách nói của Mỹ là nói tháng trước rồi mới tới ngày và năm. What is the date of birth of your spouse? What is the date of birth of your spouse? Đây là hai câu hỏi về ngày sinh của người vợ hoặc chồng mình. Quý cô chú anh chị nói ngắn gọn là December 10th, 1978. hoặc có thể nói đầy đủ câu như sau. His birthday is December 10th, 1978. His birthday is December 10th, 1978. What is your spouse's country of citizenship or nationality? What is your spouse's country of citizenship or nationality? Country of Citizenship là quốc gia mà mình đang là công dân. Nationality là quốc tịch. Câu trả lời sẽ là Việt Nam. Vietnam. Is your spouse a U.S. citizen? Is your spouse a U.S. citizen? US citizen là công dân Mỹ. Đây là câu hỏi kiểu xác nhận. Câu trả lời sẽ là yes hoặc no. Yes, he is. No, he is a permanent resident. Is your spouse a permanent resident? Is your spouse a permanent resident? Permanent resident là thường trú nhân, là người có thẻ xanh. No, he is a U.S. citizen. No, he is a U.S. citizen. What is your spouse's immigration status? What is your spouse's immigration status? Immigration status là tình trạng nhập cư. Tình trạng nhập cư chính là công dân Mỹ hoặc là thường trú nhân. He is a U.S. citizen. He is a lawful permanent resident. Where does your spouse live? Where does your spouse live? He lives with me at the current address. He lives with me at the current address. Do you live with him? Do you live with him?
Do you live together? Do you live together? Hai câu này để xác nhận hai vợ chồng có sống chung với nhau không? Yes, we live together. Yes, we live together. When did your spouse become a U.S. citizen? When did your spouse become a U.S. citizen? Become là trở nên, trở thành. Become a US citizen là trở thành công dân Mỹ. He became a U.S. citizen on April 4th, 2015. He became a U.S. citizen on April 4th, 2015. Sau đây là những câu hỏi về công việc của người vợ hoặc chồng. What is your spouse's occupation? What is your spouse's occupation? What is your spouse's current job? What is your spouse's current job? Đây là hai cách hỏi về công việc của người vợ hoặc chồng. She is a nail technician. She is a nail technician. Where does your spouse currently work? Where does your spouse currently work? She works at CA Nails. She works at CA Nails. How long has your spouse been working there? How long has your spouse been working there? How long là một khoảng thời gian bao lâu. 2 years. 4 years. How many times has your spouse been married? How many times has your spouse been married? How many times là bao nhiêu lần. Cơ bản những cách hỏi về vợ hoặc chồng cũng giống như cách hỏi về bản thân mình. Câu hỏi chỉ thay thế từ you thành từ your spouse. One time. He has been married one time. He has been married one time. Tiếp theo đó là những câu hỏi về con cái. Do you have children? Do you have children? Bạn có con nào không? Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no và nói thêm mình có bao nhiêu con. Yes, I have 2 children. Yes, I have 2 children. How many children do you have? How many children do you have? I have 2 children. I have 2 children. I have 1 child. I have 1 child. Do you have any children from the previous marriage? Do you have any children from the previous marriage? Previous marriage là cuộc hôn nhân trước đây. Trong trường hợp quý cô chú anh chị đã kết hôn nhiều lần, người phỏng vấn sẽ hỏi câu này. Yes, I have 2 children from the previous marriage. Yes, I have 2 children from the previous marriage. Does your spouse have any children from the previous marriage? Does your spouse have any children from the previous marriage? Cách trả lời cho câu hỏi này cũng giống như câu trả lời cho bản thân mình. Yes, he has 1 child from the previous marriage. Yes,
He has one child from the previous marriage. Are your children your biological children, adopted children, or stepchildren? Are your children your biological children, adopted children, or stepchildren? Biological children đó là con ruột có chung dòng máu. Adopted children đó là con nuôi. Và stepchildren đó là con riêng. Nếu con là con ruột thì trả lời là They are my biological children. They are my biological children. Are your children biological to you? Are your children biological to you? biological to you có nghĩa là chung dòng máu với bạn. Câu trả lời sẽ là yes hoặc no. Do you have any adopted children? Do you have any stepchildren? Thì đây cũng là những câu hỏi xác nhận và câu trả lời cũng là yes hoặc no. What are your children's names? What are your children's names? What are your children's birthdays? What are your children's birthdays? How old are your children? How old are your children? Quý cô chú anh chị luyện tập câu trả lời cho những câu hỏi này nhé. Where were your children born? Where were your children born? Con bạn được sinh ra ở đâu? They were born in Vietnam. They were born in Japan. Were your children born in the U.S.? Were your children born in the U.S.? Con bạn có phải được sinh ra ở Mỹ không? No, they were born in Vietnam. Where do your children currently live? Where do your children currently live? They currently live with me. They currently live with their mother. Do your children currently live with you? Do your children currently live with you? Yes, they currently live with me. No, they currently live with their mother. Are your children U.S. citizens? Are your children permanent residents? Hai câu hỏi này xác nhận về tình trạng nhập cư của con. Câu trả lời sẽ là yes hoặc no. Nếu nói no thì trả lời tình trạng nhập cư của con. No, my children are U.S. citizens. No, my children are permanent residents. Bây giờ Ricky sẽ đi tới phần câu hỏi về cha mẹ. Is your mother a U.S. citizen? Is your mother a U.S. citizen? Mẹ bạn có phải là công dân Mỹ không? Một câu hỏi bắt đầu bằng is hoặc a. Đó là câu hỏi yes no. Quý cô chú anh chị trả lời yes hoặc no. Is your father a U.S. citizen? Is your father a U.S. citizen? Yes, he is. Yes, he is. No, my father is a permanent resident. No, my father is a permanent resident. Is either of your parents a U.S. citizen?
Is either of your parents a U.S. citizen? Either nghĩa là một trong hai. Một trong hai người cha hoặc mẹ bạn có phải là công dân Mỹ? Những câu hỏi yes no thì đơn giản rồi. Quý cô chú anh chị chỉ cần trả lời yes hoặc no thôi.